Nhiều bạn á cứ đi máy bay hay gặp vấn đề delay, thì các bạn cứ suy nghĩ năm nay là vậy nè. Trong một cái ngày bay đó, người ta đã sắp lịch hoàn chỉnh từ A tới Z hết rồi, cái bữa sáng tự nhiên nó bị mưa, cái đấy, cái nó bị delay cái chuyến đó, mưa đâu bay được đấy, delay cái chuyến đó thì nó sẽ ảnh hưởng đến những cái chuyến khác. Mỗi chuyến 5 phút 5 phút, cái tới chuyến cuối cùng á, chuyến đa số là delay vào ban đêm đấy. Những cái chuyến cuối cùng á là nó ăn khoảng 2-3 tiếng đồng hồ luôn delay, nên các bạn đi máy bay rút kinh nghiệm đi buổi sáng nha các bạn, là đúng giờ nhất.